Khánh Chi và Minh Tuấn. chào mừng tất cả khán giả thân thương đến với chương trình Come Out. Chị ơi, em nghĩ là tập hôm nay chị sẽ rất thích. Sao vậy? Tại sao em nghĩ chị thích hay là em thích? Dạ không, em nghĩ chị thích á, tại vì em thấy chị thích. Chị thấy là trên khuôn mặt em đang rất là thích thú. Đâm ra là chị nghĩ người ta nói là mình thường mình hay muốn ăn, mình hay gấp cho người khác lắm, phải không vậy? Em thì lần nào đến với Come Out em cũng thích, tại vì em được gặp chị mà. Có vậy hay là thích người khác? Dạ không, em chỉ thích được gặp, ngồi nói chuyện với chị thôi. Thích chị nhưng mà yêu người khác? Dạ không, dạ không, dạ không. Đương nhiên. Người yêu em là ai vậy? Kể cho nghe coi. Thì em nghĩ là chưa phải lúc để em kể chị Vậy nghe. tập 100 mới kể nghe làm sao? Dạ. Hứa luôn đi. Nếu mà tập 100 mà khán giả còn theo dõi mình nhiều như vậy thì... Không, tôi không chịu tập 100. Người đó tên giờ tên Tuấn hay tên Bình hay là tên Kiệt, cái tên gì thôi, nói tên thôi. Trời ơi, Việt Nam đã biết bao nhiêu người tên, sao mà lộ người yêu đâu mà sợ. Chị ơi, em thương chị đừng hại em nào. Em thương chị thương em nên chị nó muốn biết là người yêu em là ai. Rồi bây giờ mình quay lại về với khách mời hôm nay nhá. Lý do em bảo chị thích á là do lại là một cặp đôi rất dễ thương nữa của cộng đồng mình. Chị thấy cặp nào cũng dễ thương luôn đó, đâm ra là ai chị cũng thích đó, em giới thiệu đại cho rồi đi. Thôi. Làm hồi hộp quá à. Từ nhỏ thì cứ nuôi em theo cái kiểu con gái luôn. Có nào năm 16 tuổi thì em có yêu một cô bạn cùng lớp. Gia đình em có biến cố, đâm ra cô ấy lên hay chồng. Xin mời mọi người đến với khách mời của ngày hôm nay. Một cặp áo đôi tình nhân nữa đã xuất hiện. Rồi hai bạn giới thiệu đôi nét về bản thân mình. Chào chị Khánh Chi và anh Minh Tuân. Em tên là Nguyễn Văn Quý. Hiện tại em đang làm make up ở Bình Dương và hiện tại sinh sống tại Bình Dương. Em 21 tuổi. Còn em? Em chào anh Minh Tân và chị Khánh Chi. Em tên Trịnh Văn Linh. Năm nay em là 23 tuổi, quê ở Đồng Tháp. Nhưng năm nay em làm ở Bình Dương ạ. Cách nhau 2 tuổi đó. Cho anh hỏi Quý trước nhá. Thì cái tuổi thơ của Quý á, nó trải qua có êm đềm như những đứa trẻ khác không? Hay là nó có gì khác biệt với những người khác? Từ nhỏ thì gia đình em đó là 3 người, là toàn là nam không à. Cho nên là ba mẹ cũng muốn là có một người nữ ở trong gia đình. Vậy là đúng rồi. Có 3 người nam, một người nè, nữ nữa nè, nữ nữa nè, muốn được có là nè. Vậy Quý là con út trong gia đình đúng không? Dạ em là con út. Vậy là em có được ủng hộ ở gia đình em không? Dạ có. Thấy chưa, cũng có gia đình ủng hộ thấy không? Là vừa sinh ra là gia đình ủng hộ cái sự khác biệt của mình luôn. Dạ là khi mà mẹ mang thai á thì lúc đó là siêu âm 2 lần đều là con gái. Đến khi mà đi sinh luôn là mẹ siêu âm lên 1 lần nữa vẫn là con gái, nhưng mà khi sinh ra là con trai. Sao lạ vậy trời? Rồi Quý có Cái hỏi máy siêu lại. âm có bị gì không? Thì em nghĩ là hỏng rồi mới sai chứ. Hỏi khó Chị quá. nghi ngờ cái máy siêu âm là quá gì? Dạ chắc chắn là nó sai rồi. Cái máy siêu âm chắc bị mát đó. Thế lớn lên em có hỏi bố mẹ là khi sinh em ra không đúng như những gì mà cái máy đó nói á, thì cái cảm giác của họ như thế nào không? Ba thì thích con gái lắm cho nên khi sinh ra là con trai á thì ba cũng không có được vui. Vậy có đi lên trên kia đòi tiền siêu âm không? Đòi tiền siêu âm không? Đòi tiền siêu âm không? Tại thì thích con gái rồi cho nên là cứ nuôi em theo cái kiểu Con gái luôn. Và coi em như là một người con gái. Coi em như là người con gái trong gia đình, Cái đấy là lúc em còn bé đúng không? Dạ. Còn khi mà em lớn lên thì Lớn gia lên đình thì có sao? định hướng em trở về một người con trai không? Dạ có. Đến năm 7 tuổi á, thì ba mẹ thì nói là thôi như vậy là không được, cho nên ba mẹ phải bắt mặc đồ con trai lại. Lúc đấy cảm giác của em như thế nào? Dạ lúc đó em còn cảm giác em còn nhỏ quá cho nên cũng còn chưa có suy nghĩ gì hết. Cái Là mặc phải đồ là con theo trai bình ba thường. mẹ Dạ mặc đồ theo ba trai mẹ lại. mặc đồ bình thường thôi. Đến bao nhiêu tuổi em mới phát hiện em là cái giới tính như vậy? Dạ là đến năm em 15 tuổi. 15 tuổi là xác định luôn. Dạ là xác định em là như vậy. Rồi còn Linh, cái tuổi thơ của em như thế nào? Tuổi thơ của em cũng như bao người, cũng bình thường như lúc nhỏ thôi. Cũng quen con gái. Có nào năm 16 tuổi thì em có yêu một cô bạn cùng lớp. Là yêu luôn. Dạ. Là coi như từ nhỏ lớn là vẫn là một con trai bình thường. Dạ đúng rồi. Rồi cái cảm xúc khi yêu của Linh á, đối với bạn đó đó, nó có mãnh liệt lắm không, hay đơn giản nó chỉ hồn nhiên như là cái tình cảm tuổi học trò bình thường? Cũng như mãnh liệt. Mãnh liệt luôn. Dạ. Sao lạ vậy? Nó có dẫn tới những cái hành động kiểu như nắm tay hay là ôm hôn hay là kiểu kháng khít 16 nhau tuổi là không? biết cái này nọ rồi nha. Có làm cái gì chưa? Có nắm tay thôi. Tình yêu học sinh. Vậy thì cũng đâu mãnh liệt lắm. Nhưng mà lúc đó 15, 16 tuổi giờ chứ em muốn mãnh liệt làm sao? Ok. Đến bao giờ Linh cảm giác được là mình thay đổi? Biết mình như thế á, là từ khi quen nhau 3 năm với cô bạn đó.
Sau cái 3 năm đó gia đình em có biến cố, đâm ra cô ấy nên theo chồng. Sao em bỏ ra đi, anh nào có tội tình gì. Gia đình em có biến cố thì cô ấy đi lấy chồng. Xong rồi em mất niềm tin vào con gái hay Dạ sao? đúng rồi. Rồi đó em buồn lắm. Em định đi để cho mình quên đi cái nỗi buồn đó. Và em lên Bình Dương này. Em lên Bình Dương lập nghiệp cũng khoảng 2 năm. Rồi sao mà phát hiện ra như vậy? Đúng rồi, làm sao em phát hiện ra? Em thì cũng làm trong pha chế, cũng làm trong quán cà phê thôi. Cũng có người bạn cùng làm với em, cùng làm thôi. Nhung là họ rất là quan tâm em. Nhung là quan tâm rồi, Nhung là mọi thứ hành động của em phải đều nắm bắt hết. Quan tâm rất nhiều về chiều hướng. Lâu ngày rồi nhắn tin này nọ, xin số điện thoại nhắn tin. Rồi có tình cảm. Rồi sanh ra tình cảm. Khi mà có tình cảm rồi là mình chưa biết mình đã xảy ra tình cảm lúc nào nữa. Mà cái người mà nhắn tin là cái người là cái gì? Nam. Con trai. Linh ơi, cho anh quay về cái chuyện tình cảm của em với cô bạn gái. Có nghĩa là trong 3 năm đó em vẫn chắc chắn là một người con trai bình thường và có tình cảm với bạn đấy 100%. Dạ đúng ạ. Khi chia tay hụt hẫng, nói chung là vì cái cô gái kia bỏ em, Dạ. cái không tin vào người phụ nữ, đúng không? Thì đâm ra em mới có tình cảm với một người cùng với em. Dạ. Quay trở về với Quý, cái người đầu tiên làm cho Quý rung động là ai? Là bạn của anh hai em. Trong một cái buổi tiệc sinh nhật đó là anh hai em có mời cái người đó lên. Em có gặp và tự nhiên tình thích từ cái nhìn đầu tiên luôn. Anh ấy đẹp trai không? Dạ cũng đẹp. Đẹp trai là phải thích, đúng rồi, giới tính vậy mà. Rồi thích làm sao? Có lại nói chuyện với ảnh không? Dạ không, trong suốt buổi tiệc đó thì em không có nói chuyện gì tới ảnh hết. Có đá nheo không đâu? Dạ không, không dám nói gì hết. Đá nheo? Dạ không luôn. Không dám lại gần luôn. Không dám lại gần. Thích mà không nói thì trời ơi, yêu đơn phương hả? Sau đó thì mấy ngày sau á thì em mới thấy được Facebook. Rồi bắt đầu em mới kết bạn, thì bắt đầu em mới nhắn tin qua lại. Thì khoảng được 2 tuần. Rồi cái đó yêu ảnh không? 2 tuần thì em nói thích ảnh. 2 tuần đó luôn? Dạ. Tấn công luôn? Dạ. Rồi nó làm sao? Ảnh cũng nói thích em. Đó. Thành Nhưng công. mà cái anh đó là con trai gạt hay là gay gì? Dạ là gay. Là gay. Thành công. Vậy là hai người chính thức quen nhau. Dạ là quen. Nhưng mà cái lúc đó thì cũng dạ chưa có gặp mặt đâu. Tại vì khi mà ảnh đã về trên này rồi, về Sài Gòn rồi, thì em ở Bình Dương á, thì lúc đó chưa có gặp mặt. Đến sau rồi em bắt đầu mới gặp mặt. Hai người có yêu nhau luôn không? Dạ có. Rồi lúc mà hai người yêu nhau thì gia đình của Quý có biết không? Dạ em giấu, lúc đó em còn giấu. Nhưng mà Quý có nghĩ là gia đình biết Quý là gay rồi không? Dạ gia đình biết rồi. Chứ. Phản ứng của gia đình như thế nào? Tại vì từ nhỏ em đã như vậy nên phản ứng gia đình cũng bình thường nữa. Em cũng thường hay là giả gái đi diễn hay là đi thi cuộc thi này cuộc thi kia vậy đó. Cho nên mẹ đồ cũng ủng hộ. Nói chung gia đình đã muốn em này là làm con gái từ nhỏ rồi. Nên đang đối với cái chuyện này nó không còn bỡ ngỡ nữa. Dạ. Rồi cái cuộc tình của Quý á, đầu tiên á, kéo dài bao lâu? Dạ cũng khoảng được 6 tháng. Tình yêu đầu đời mà cho nên Tiếng sét không? Dạ tiếng sét á, cho nên yêu sâu đậm lắm. Đến lúc sau thì em mới biết được là người đó là đã có người yêu trước rồi. Rồi mới tìm đến em. Tại vì trong thời gian này hai người gây gỗ, bắt đầu buồn rồi bắt đầu mới quay qua em. Chứ thực sự không phải là yêu em. Dạ không phải là yêu em. Lúc là giận hờn đó. Nhưng mà em nghĩ là người đó cũng phải có tình cảm với Quý thì mới kéo dài 6 tháng chứ, đúng không? Khi mà hai người kia thì làm hòa lại rồi á Thì người ta sẽ kéo bên kia nặng hơn, cái tình cảm nó lâu dài hơn. Rồi lúc đó em hụt hẫng lắm. À. Tình yêu đầu đời của mình mà bị như vậy nữa. Mình giống như là mình là kẻ thứ ba phá hoại của người ta vậy đó. Rồi em cảm thấy là giống như là cái người ta cũng đùa cợt với mình chứ không phải tao yêu mình thật lòng. Dạ. Rồi em có tủi thân không? Dạ có. Có khóc không? Có. Em khóc mấy ngày trời. Em nghĩ là mấy chục ngày, phải mấy ngày thôi. Không tan nát nè. Rồi bao nhiêu lâu em mới quên được cái mối tình đó? Khoảng 1 năm. Thì em cũng có kết bạn người này người kia rồi cũng có nói chuyện qua lại. Nhưng mà là chỉ dừng lại cái mức ở tình bạn thôi. Đến khi gặp được anh Linh. Vậy Linh, khi mà em phát hiện ra em thích con trai á, cái cảm giác của em đối với chính bản thân mình như nào? Lúc đầu tiên thì em cũng bỡ ngỡ lắm, cũng chưa xác nhận là mình như vậy được. Tại vì lúc đầu thì mình cũng có tình cảm với nữ như thế, thì sau này mình có tình cảm với nam. Nhưng mà em cũng phân vân không biết giới tính mình sẽ như thế nào. Là cái người này đúng không? Dạ. Bắt đầu từ gặp em ấy. Bắt đầu từ gặp cái cô này là phát sinh ra tình cảm luôn. Cô này cũng mạnh bạo lắm. Cô tấn người ta mà. Đúng không? Em là em ngỏ lời liền đúng không? Dạ. Rồi nhưng mà cho chị hỏi nha. Sau khi mà yêu cái
Em Quý này, thì bây giờ gặp con gái có còn cảm giác không? Còn nhưng mà vẫn chút chút thôi, 10 phần vẫn còn Không 2 có phần. mạnh bằng một người đồng giới của mình. Là gặp gái xinh đẹp là cũng Cũng không. nhìn vậy thôi nhưng mà cũng không cảm giác gì. Đúng rồi chị, tại vì trong giới mình có sức hấp dẫn hơn. Em thấy bình thường mà. Bánh bèo vô dụng một cưng. Chị ơi. Linh ơi, vậy gia đình của Linh đã biết chưa? Gia đình của em hiện tới bây giờ là em cũng vẫn giấu kín, chưa công khai với đình. Nếu chương trình này lên sóng Thì gia đình thấy thì sao? Tụi em có ngại không? Thì em mong cũng chương trình này nói chung là không trực tiếp với ba mẹ, cũng qua chương trình để ba mẹ Nhờ hiểu. chương trình nói hợp với ba mẹ. cũng rất nhiều người Cũng muốn nhờ hay chương đó. trình để thể hiện bản thân mình đối với gia đình đó. Hai người gặp nhau lần đầu tiên vào lúc nào? Dạ lúc đó là ngày 29 tháng 4 năm 2017 á, là lúc đó hai em là đã nhắn tin với nhau rồi. Rồi đến ngày 30 tháng 4 thì hai đứa mới gặp mặt. Rồi hai người gặp nhau ở đâu? Dạ ở quán cà phê á chị. Tại lúc đó là hai đứa kết bạn nhưng mà hai đứa không có nói chuyện gì với nhau hết trơn á. Để khoảng 1 năm luôn. Rồi bắt đầu ngày đó thì anh Linh ảnh có mới treo cái status lên là buồn quá ai cà phê không. Lúc đó em mới vô like thôi chứ em không có bình Cái đấy luận gọi là nữa. thả thính. Thả thính. Rồi cái anh Linh ảnh mới nhắn tin chào. Thì em mới chào lại thì bắt đầu nhắn tin qua lại khoảng tới chiều thì ảnh mới mời đi cà phê. Linh mà mở lời trước. Dạ. Chị ơi, Quý Quý mình. khiếp lắm. Quý. Quý nhẽ ra là thích người ta phải vào mời đúng không? Thả lại Để cho người ta mời. cho người ta Dễ mời, sợ khủng thì. khiếp. Rồi sao mà đi liền phải không? Em cũng đã thích ảnh rồi cho nên là mời là cứ đi thôi. Là ok liền. Dạ hôm qua hôm sau lận chị. Hẹn qua hôm sau mới đi. Qua hôm hôm sau. sau mới đi. Tại sao không đi liền bữa đó mà qua hôm sau? Thích người ta mà phải đi liền chứ. Tại hôm đó em bận em bắt đi làm á cho nên không có đi được. Rồi xong hai người đi đâu vậy? Người ta bảo đi cà phê rồi chị còn thắc Cà mắc phê ở đâu? nữa. Không, chị thích nghe những cái tình yêu mà chớm nở vậy lắm. Để chú ý về cái kỷ niệm của chị, cưng mắc cười quá. Ý chị hỏi là hai bạn đã làm gì trong quán cà phê? Đúng rồi, có làm gì trong quán cà phê không? Hay là đi cà phê trong sáng xong đi đâu chơi tiếp? Dạ không, là hai đứa đi cà phê bình thường rồi hai đứa ngồi nói chuyện với nhau rồi tâm sự rồi chuyện tình yêu lúc trước rồi của hai đứa vậy. Tới giờ thì em phải đi về tại nhà em là không có cho đi chơi khuya nhiều. Vậy hả, rồi không đi luôn với ảnh nè. Dạ không, em đi về. Chị Không, chị hỏi nè, chị không biết gì không? Vậy đi chơi tới ban khuya là Linh đưa Quý về. Dạ, đến bao giờ thì hai người bắt đầu tỏ tình với nhau? khoảng được 3 tuần. Ai tỏ tình với ai? Dạ anh Linh tỏ tình. Quý thả thính cho anh Linh tỏ tình đúng không? Quý nói thật cho anh nghe đi. Dạ đúng rồi. Chị thấy không? Bên đây là nhấp nhử Đúng, một hiểu không? âm mưu á chị. Đó, rồi cũng nhắn tin rồi hỏi thăm rồi quan tâm để cho bên kia người ta có tình cảm, người kia bên kia là phải hỏi là trước. Bà mới chịu. Cái cảm giác của Quý lúc đấy Đi như tông nào? gái mà. Dạ lúc đó thì mình đã đau một lần rồi. Thích nhưng mà cũng không có dám ngỏ lời nhiều để người ta ấy mình. Mình hơi dè dặt đúng không? Dạ. Cho nên á, khi mà quen thì mình cũng có anh tỏ tình như vậy thì cũng có từ chối. Giả nai từ chối, giả nai từ chối vậy đó. Từ chối làm sao? Kể chị nghe cái từ chối làm sao à? Thôi mình dừng lại đi anh ơi. Mà quen chưa mà dừng vậy? Mới quen có khoảng có 2 tuần à. Trời ơi, quen hai từ mà kêu dừng. Cái thôi giờ mình nên dừng lại đi, đừng nên tiếp tục nữa. Em mới hỏi nếu mà dừng lại thì cho anh biết cái lý do. Tại anh hay là tại em hay là tại như thế nào. Khi anh đi thì anh cảm giác thoải mái hơn, không có bị cắn rứt một điều gì hết. Rồi. Em nói là Em nói làm sao? em nói là em đang có người yêu vì gian dở này nọ, cũng đang quen yêu cũ, lúc nào đang buồn vậy đó, tâm trạng thì lúc này cũng rất là buồn, nên đón nhận tình yêu mới thì nó hơi khó khăn, biết cảm giác như thế nào, sợ khổ thêm một lần nữa. Thì em mới nói là đã sợ khổ một lần rồi, tại sao không chấp nhận khổ thêm lần nữa coi như thế nào, chấp nhận khổ thêm lần nữa coi như thế nào. Em ấy đồng ý. Chị nghĩ ra bộ nói vậy thôi. Rồi cái thời gian mà giữa cái quãng mà mình từ chối và mình đồng ý là bao lâu? Khoảng 2 ngày. Ôi, Giả bộ nói vậy thôi. Trời ơi, cái chiêu này xưa lắm rồi. Để quen 2 tuần lễ thấy người ta thương rồi, xong là thôi anh ơi, em anh dừng đi. Cảm ơn. Giả bộ nói cho người kia, thử lòng người kia có thương thật lòng hay không. Nếu người kia không thương thật lòng, người ta đùa giỡn thì người ta tự rút. Cái này là cái câu thăm dò thôi. Đúng không cô? Thì cuối cùng bên kia nói gì sao nè, siêu lòng liền. sau đấy thì Linh đến nhà của Quý. Không, lúc đó thì cũng chưa công khai với Đình đâu, chỉ tư cách là một người bạn thôi.
Thì hôm đó nhà của Quý có một buổi tiệc nhỏ, cái mời em qua, mà em lúc đó em rất là ngại không qua được. Trời e dè lắm chị, lúc đó năn nỉ hoài luôn mới chịu qua đó, năn nỉ muốn gãy lưỡi luôn. Là Linh ngại cũng đúng rồi. Ngày Dạ. xưa người ta quen con gái bèo, bây giờ người ta đến với cô người ta phải ngại chứ, phải có thời gian cho Linh từ từ quen dần. Đến lúc nào Linh mới đủ can đảm để mà mình công khai? Lúc đó thì quen nhau 7 tháng rồi, đến ngưỡng để phải công khai rồi, không thể nào giấu một điều gì hết. Là tình yêu nó quá sâu đậm rồi, mà thường mà yêu nhau mà chín mùi rồi là muốn là công khai thì không sợ ai hết, nhảy xuống biển cũng nhảy đúng không, là muốn cho ai cũng biết hết á. Quý mới nói với em, anh ơi thôi giờ em nói với má nha, nói với má thừa chuyện anh về sống chung với em, chứ trường hợp xa cách như này thì em buồn quá chị không nổi. Ở hai đầu nó nhớ buồn phải không? Dạ. Bắt đầu Quý lên nói thưa chuyện với mẹ, là mẹ của Quý á, thì rất là lo, lúc đó em rất là hồi hộp luôn. Em sợ là bên đây không chấp nhận. Đúng rồi. Mà lúc đó em có đi chung không, hay là Quý nói chuyện một mình với mẹ thôi? Nói chuyện mình Dạ thôi. không, lúc đó em tự lên nói chuyện với mẹ. Rồi khi đấy mẹ của Quý nói như thế nào em? Lúc đó mẹ nói á, tao nhìn là tao biết hai đứa bay quen nhau rồi, cần gì phải nói nữa. Mẹ là nghi em là từ xưa là con gái rồi. Dạ. Mà thấy dẫn đi dẫn tới lui chợ tới lui là hiểu rồi. Dạ, với từ đó giờ em cũng không có dẫn bạn trai hay là gì đó về nhà chơi nữa. Rồi là coi như từ bữa đó là công khai luôn. Dạ. Là Linh về nhà em ở chung luôn. Dạ, về nhà em ở luôn. Châu về phố nữa. Trong cái quãng thời gian đấy hai người có kỷ niệm nào đáng nhớ? Nói chung là khi quen nhau tính em rất là thẳng thắn, quá khứ em không bàn, em chỉ hiện tại tương lai. Hiện tại Như là trường hợp người yêu cũ thì nên là cắt đứt, không liên lạc gì hết, là cái vụ này còn không dính líu gì cả, tính em là sòng phẳng như thế. Thật sự đúng mà, mình đâu thể nào để cái quá khứ nó ảnh hưởng đến cả cái Đúng hiện rồi. tại dù với là tương lai không của còn mình. quen nữa nhưng mà Như- nhắn tin qua lại hỏi thăm em cũng không chịu đúng không? Dạ đúng rồi, đã không có dính líu tới rồi thì đừng nên hỏi vấn đề gì hết, thì vẫn gọi điện thoại em sai đồ của anh xe máy, hoặc là anh thước đo như thế nào, cái đó lại tìm ai có thể Là trả lời được. ai hỏi Người yêu cũ gọi lại. Người yêu cũ điện lại hỏi. À. Rằng là yêu cũ em hỏi là mua đồ cho em tặng cho em hay sao? Dạ không, tại lúc đó là em có dẫn cho đi may quần tây á chị. Tại biết chỗ may quần tây đẹp, cái hỏi em lại ở cái số đo đó như thế nào. Em nói số đo thì mấy người lại đẳng cho mấy người nhớ, chứ sao tôi nhớ được, người ta đo cho mấy người mà. Vậy đó Là Linh buồn. Dạ là ghen. Đứa ai mà không ghen. Cái số đo đó là dành cho người yêu nhau, lo lắng quan tâm nhau thì mà hỏi số đo. Bây giờ hết yêu hỏi số đo làm gì? Cái ông kia cho ông muốn, chắc cái người kia đang muốn, chắc muốn cái gì, đâm ra Linh có cái suy nghĩ đó là đúng. Tình Ghen cũ đúng. không rủ cũng đến, nên cứ để nó đi luôn, đừng để nó đến nữa nha em nha. Dạ. Hai người quen nhau á, mỗi lần giận nhau á thì ai là người phải làm huề? Dạ là em. Em á. Dạ, mỗi lần giận là em phải năn nỉ á chị. Em là con gái em phải năn nỉ chứ. Giận mà cọc lắm kìa, lại gần cũng xô ra nữa chị, không có cho lại gần luôn Thì nữa. đừng có chọc giận. Sắp tới là bị xô ra vậy. Hất hủi vào cho bà biết. Nhưng mà tối là cũng tự lết lại. Thì con trai là thường làm cứng nhắn vậy thôi, nhưng trong lòng muốn mềm. Nhưng mà lúc Linh lết lại á, em có giả vờ xô ra hay là em Có chứ anh, Số phải trả thiệt. thù chứ. trả thù đúng không? Tối cũng này cũng là thôi đừng đụng đi đúng không? Em kêu sao không giận luôn đi, rồi lại đây làm gì. Chắc là được 5 phút, em nghĩ vậy. Bao nhiêu phút hai người giận nhau, lâu nhất là bao nhiêu? Dạ là cả ngày á chị. Cả ngày đó, tại tối đâu có chịu ngủ một mình, bắt buộc phải sắp lại thôi đúng Dạ, không? đúng rồi. Tất cả mọi người yêu nhau đều rất sợ tối về cô đơn ngủ một mình. Rồi lúc ban ngày thì giận, làm này làm nọ, đi đây đi uống cà phê đó, mà về khuya về nhà là cái hai người chung một giường bắt buộc là phải vậy thôi. Chẳng lẽ giờ để có cái ôm để trên giữa hoài. Rồi hôm nay hỏi thiệt nha, ai bài mà mặc đồ giống nhau vậy vậy? Em. Tôi hỏi thôi nhưng mà tôi biết biết trước là ai luôn rồi đó. Màu vàng luôn, chọn màu vàng mới chịu. Công việc của hai bạn bây giờ có thuận lợi không? Tất cả mọi thứ. Dạ công việc em thì hầu như cũng thuận lợi. Em cũng vậy ạ, hai người cùng làm tiệm. Hai em làm tiệm gì? Em làm make up chị. Em thì cũng đang học nghề tóc với trang điểm, nhưng chính của em là chụp hình, cũng đang chụp hình. Sau khi chương trình này lên sóng á, thì có thể gia đình của Linh sẽ biết. Linh dự định đối mặt với cái chuyện đó như thế nào? Em cũng chuẩn bị tâm lý hết rồi để đối mặt với sự thật này. Giấu một ngày không giấu cả đời được. Nếu mình không phải trực tiếp nói ba mẹ thì nó cảm giác nó đỡ hơn. Linh có điều gì muốn nhắn gửi cho mẹ mình khi mà mẹ mình có thể thấy được mình ở trên chương trình này không? Dạ em cũng nhắn gửi với mẹ rằng con thì lúc nào mà con thương mẹ hết, nhưng dù như thế nào con vẫn là con của mẹ, nên mẹ đừng có lo nghĩ gì hết, con sống luôn sống tốt.
Hy vọng qua chương trình này Khánh Chi cũng mong là tất cả các cô chú yêu thương con mình thì chấp nhận những gì mà con mình đang hạnh phúc với cái người bạn đời của mình. Vì mình không thể nào mình ép buộc họ yêu một người mà họ không thích được, thì điều đó nó sẽ không còn hạnh phúc nữa. Dạ đúng. Cảm ơn Quý với Linh đã đến với chương trình và đem đến một chuyện tình yêu rất là dễ thương. Chúc cho hai em được hạnh phúc lâu dài, sống với nhau đến ngày răng long đầu bạc. Dạ, em cảm ơn. Và chúc cho hai em thật nhiều may mắn và thành công trong cái sự nghiệp của mình. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình và xin mời mọi người cùng đón xem chương trình Come Out bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnetbuzz. Và đừng quên nhấn like trang fanpage Come Out bước ra ánh sáng để có thể inbox về chương trình nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn